Mình đi Phú Yên một mình 4 ngày và mọi thứ không bắt đầu như mình nghĩ. Chuyến đi này khá là bốc đồng nên mình để ChatGPT lên plan luôn. Và mình cũng không chắc là có nên tin nó hay không. Đây cũng là lần đầu mình tự đặt vé xe đi xa như vậy. Trước giờ toàn đi cùng với gia đình. Nhưng mà kiểu mình biết là nó không khó, nó chỉ mới thôi. Kiểu nó phấn khích thật đấy chứ. Mình đã đợi gần 2 tiếng ở ngoài cái hôm ở Phú Yên rồi. Mình bị bom các bạn ạ. Shop kêu là mở 24/7. Cuối cùng thì mình ra quán cà phê gần đó ngồi đợi. Và cô chủ quán bảo mình cứ để đồ ở đây rồi ra biển chơi. Thế là mình ra luôn. Cô còn giúp mình thuê xe. Mà tới giờ mình cũng không biết là mình thuê ở đâu nữa. Lúc đó thì cũng khá là hoang mang nên mình book tạm một chỗ khác ở một ngày. Xong đúng lúc đó bên homestay kia gọi lại. Nói chung là cũng hơi lộn xộn một xíu. Và sau nửa ngày hơi rối thì mình cũng chính thức bắt đầu chuyến đi của mình. Let's go! Xin chào các bạn, mình là Chim Sẻ đây. Trước khi ổn định chỗ ở, mình chạy ra biển chơi trước. Sáng sớm ở Tuy Hòa yên thật nên tranh thủ vừa đi dạo vừa tập thể dục luôn. Giây phút đầu em đã nói rồi mà, suy nghĩ kỹ chưa mới chọn em. Thời gian ngắn lắm, mình chưa đủ hiểu nhau đâu. Tập xong thì lên nhạc. Mà phải công nhận nha, biển buổi sáng đẹp thật đấy chứ. Xong rồi mình quay lại quán cà phê ban đầu ngồi ăn sáng với cô chủ. Cô ở đây dễ thương lắm, còn mua bánh xèo giúp mình nữa. Thêm rau và nước mắm vô là ngon luôn. Ăn xong thì cô gọi người chở mình tới đi lấy xe máy. Mà nói thật là tới giờ mình cũng không biết là mình thuê xe ở đâu nữa. Xong rồi thì mình chạy đi check-in cái, rồi chạy qua tháp Nghinh Phong. Mà lúc đó đông hơn mình tưởng, hình như có nhóm đang quay gì đó. Nên thôi, ngồi đợi một chút rồi mới vào chụp. May là vẫn tìm được góc không dính người. Xong còn check-in luôn cả bên hông nữa chứ. Xong xuôi thì mình lại quay về quán cà phê đó. Vì thật ra lúc đó mình vẫn chưa có chỗ ở, nên là ngồi chơi thêm một chút. Cuối cùng thì mình quyết định thuê tạm một chỗ ở trước, chứ cứ lông bông vậy cũng hơi mệt đấy chứ. Xin chào tất cả các bạn. Thì mình đang ở Avocado House. Thì đây mới là chỗ ở chính của mình. Cái chỗ này của mình á, nó không có gì là quá đặc sắc đâu. Thậm chí là không có cả máy lạnh nữa. Đây là cái quà duy nhất mà mình có được. Yes sir. Nhưng mà cũng không sao hết tại vì mình đang bận. Đấy. Chiều mình sẽ đi chơi tiếp và tí nữa mình sẽ đi ăn. Đang ngoài đang mưa. Yes sir. Đi ăn cơm gà cái. Chiều hôm đó mình lên Tháp Nhạn. Cảnh ở đây đẹp thật, nhìn hơi giống Đà Lạt luôn. Chỉ tiếc là hôm đó không có hoàng hôn thôi. Nhưng mà mình vẫn phải tranh thủ đi check-in lòng vòng cái đã. Trời ơi, đại lộ Hùng Vương đẹp điên luôn. Tối đến thì mình chạy đi ăn bánh căn, nhưng cũng không nhớ tên quán nữa. Thấy dọc đường nhìn hay hay là tấp vô thôi. Mà bất ngờ là ngon thật đấy chứ. Cô chủ còn đang coi vlog của mình nữa đấy. Ăn xong thì mình ghé vườn hoa thanh niên Tuy Hòa check-in, vì ở đây khá là hot. Nhìn bên ngoài đẹp phết. Đi vô bên trong chọc bạn Labubu này cái. Ở đây buổi tối bên trong nhìn khá là đẹp vì ánh sáng siêu ổn luôn đấy. Nên tranh thủ đi vòng vòng check-in hoa lá hẹ một chút chứ nhờ. Nhưng mà đang đi thì trời bắt đầu mưa, nên thôi, đành đi về sớm vậy. Hẹn gặp các bạn vào ngày mai nha. Phú Yên chào mình bằng một cơn mưa phùn, nhưng điều đó cũng không cản được dân chơi mình. Đi mua áo mưa cái đã. Sáng ta vô quán ăn ven đường ăn sáng lấy năng lượng. Hôm nay ăn bánh mì xíu mại nè, uống miếng trà đá rồi ăn thôi. Không hiểu sao hôm qua mình bị sướt ngay ngón giữa, phải băng lại nhìn buồn cười vậy. Nhưng mà cũng không sao, vẫn đi tiếp được. Đường ra phía bắc Phú Yên đẹp hơn mình nghĩ. Trên đường đến nhà thờ Mằng Lăng có góc này đẹp vãi nên phải dừng lại quay lại cho mọi người cùng coi nè. Tới nơi rồi thì check in cái cổng trước cho có bằng chứng là mình có tới. Xong rồi mới vào bên trong khám phá xem. Mà bên hông nhà thờ nắng đổ xuống đẹp xỉu luôn ấy.
Đang đứng quay thì gió thổi phép bay luôn cái tripod. 10 điểm cho trải nghiệm này, quá đã. Tiếp tục hành trình khám phá phía Bắc Phú Yên với cảnh dọc đường siêu đẹp luôn ấy. Và điểm dừng tiếp theo của chúng ta là Gành Đá Đĩa. Và đây, yes sir, Con vé đi gần đây dễ rồi. Let's get in. ôi, giờ mới để ý là có dịch vụ cưỡi ngựa hay vãi. Nhưng mà thôi, để đi vô chơi trước rồi tính sau nhé. Vẫn như thường lệ, check in với bản tên Gành Đá Đĩa trước. Ở đây nhiều người tham quan quá luôn đấy. Ở đây thì đông thật đấy, mà cảnh thì rất là xứng đáng luôn đấy. Đi thêm một chút nữa thì thú thật mình cũng không biết chỗ này tên chính xác là gì, nhưng mà cứ thấy đẹp là đi thôi. Tạo dáng chút cho thiên hạ biết mình có đi chơi chứ không phải ở nhà nhá. Âm thanh sóng đánh rì rào nghe phê điên luôn đấy. Nhạc một phát ăn mừng cái nào. Thiên nhiên đỉnh thật sự đấy. Thôi, chơi đủ rồi, giờ mình đi bộ ra ngoài thôi. Tiếng chuông gió lúc nãy vẫn còn ngâm vang nè. Ở đây người ta cũng chơi nhạc cụ dân tộc giống bên Tháp Nhạn. Hôm qua mình đi, nghe hoài niệm ghê á. Cũng hay nữa chứ. Check in thêm phát nữa với bản Gành Đá Đĩa nhưng ở góc khách cho lạ nè. Thầy vẫn còn nhiều thời gian nên mình quyết định thử cưỡi ngựa luôn. Ôi, trải nghiệm này vui vãi luôn á thề. Cô chủ còn dụ mình đứng cạnh con ngựa làm vài bộ ảnh. Thật quá trời luôn đấy. Đây các bạn, ai tới Gành Đá Đĩa có nhu cầu cưỡi ngựa thì liên hệ cô nhá. Ngựa đây, cô chụp ảnh bao đẹp luôn. Đấy nha. Thôi, tạm biệt Gành Đá Đĩa nhá. Có duyên sẽ gặp lại. Bye bye. Xong rồi mình đi tới Hải Đăng Gành Đèn, cũng gần đó thôi à. Thì tự nhiên gặp một đoạn view rất là yên bình. Một bên là cỏ, một bên là biển. Cứ như lạc vào xứ sở thần tiên vậy đấy. Một cảnh tượng rất là đẹp luôn thề. Phải nhảy tí mới được. Đi giữa trưa nắng nãy giờ rồi nên cũng phải tấp vô làm ly nước sâm giải nhiệt đấy chứ nhờ. Nước này hoàn toàn không đường nha, nước đây là sâm giữa biển. Sâm giữa biển. Nấu từ cái quả này ra này, đây là cái khô của nó. Đó, nấu ra cái nước này. Nước này là hoàn toàn không đường gì hết. Ok Nó sẽ được luôn. sỏi thận giải độc gan rất là hay. Quá được luôn. Còn một ly xin. Và đây là Hải Đăng Gành Đèn. Và đây là toàn cảnh nha. Nhìn ngoài đời thì to và nổi bật hơn mình tưởng đấy. Mình quay được góc này hay vãi nè. Người dân có nói qua về đồi Cổ Trạch nên mình cũng đi thử xem sao. Mà đường qua đó thì cảnh đẹp điên lên được. Mà thử thật là mình cũng không biết là mình có đi đúng đường hay không nữa. Ở phía xa kia là có một cái đường đi lên. Mình mệt lắm rồi. Mình nghĩ là mình đang ở đồi Cổ Trạch, mặc dù mình không biết là cái địa điểm này sẽ về cái gì. Nhưng mà nhìn nè, mình đã đi lên đến từng này rồi. Ở đây chưa thật đấy. Yeah, để mình đi xuống. Ý là lối đi này nhìn chill giống như trong anime vậy á. Và cảnh nó cũng đẹp nên là mình cứ tiếp tục đi tiếp thôi. Nhưng mà đi một hồi mệt quá nên thôi kiếm quán ăn trưa vậy. Chơi nha các bạn. Sơ cơm 30.000. Ăn xong thì mình chạy qua chùa Thanh Lương. Phú Yên nắng hơn mình tưởng đấy nên là mình phải lấy tạm cái găng tay tập gym ra đeo. Ai dè nhìn cũng được phết đấy nhờ. God damn, đã cách xa Tuy Hòa 23 cây số rồi nè. Và đây là chùa Thanh Lương. Khi đi vào chùa thì có một cái tượng to thật sự luôn đấy, nên là mình phải check in ngay. Cảnh anh đẹp tự nhiên bị em chó sủa làm giật cả mình luôn. Tranh thủ nhảy một bài TikTok cái đã. Hình như nhảy sai rồi ấy, nhưng mà kệ. Trong chùa có kiến trúc khá đẹp cũng như có sắc vàng của mùa xuân. Và theo đó là tượng Bồ Tát bên hồ nước khá là đẹp luôn đấy. Có cái tượng cóc ở đây nhìn hay thật đấy. Và ấn tượng nhất là những hàng hoa tím mộng mơ và cái tượng đầu Phật khổng lồ sừng sững giữa hồ nước luôn đấy. Đi nãy giờ mỏi chân quá, ngồi nghỉ chơi xíu lấy sức. Sau đó là mình sẽ đi núi Thơm. Nhìn hồ bơi đã quá mà không có mang đồ nên chỉ đứng nhìn và làm mấy kiểu ảnh thôi. Đã thật đấy chứ. Và Phú Yên lại tiếp tục chào mình bằng những cơn mưa phùn nữa. Trời ơi, thôi đi về. Nhưng mà làm sao điều đó cả được dân chơi mình.
đi biển thôi. Mình sẽ trở về với biển cả. Không ai tắm nhưng mà nóng quá nên mình vẫn xuống. Lên nhạc cái. Xong rồi ngồi thẫn thờ ngắm biển nhìn đời chơi hi hi. Tối nay thì mình ăn nhẹ một chút. Hôm nay chạy xe hơi sung nên là cái tay của mình nó màu khác so với người mình rồi. Mai mình lại chạy xe hơi sung tiếp. Sáng nay Tấn đi sớm đón Bình ở Mũi Điện nhưng mà ngủ quên. Kệ, ăn sáng cái đã. Nay mình ăn bánh cuốn nhá. Check in phát cho có động lực đã. Cung đường biển phía nam Phú Yên đẹp hơn mình nghĩ. Tiếc là hôm nay trời hơi nhiều mây. Đang chạy thì thấy đoạn này đẹp quá nên là phải dừng lại quay liền. Nhân tiện quay luôn mình với cảnh cho đủ combo. Cảnh đẹp thế. Tới bãi môn rồi nè. Như thường lệ, check in phát cái đã. Đi bộ ra cũng khá xa nhưng mà cảnh ở đây thì xứng đáng thật sự ấy. Bãi môn đẹp thật sự luôn. Ôi, tôi yêu thiên nhiên quá. Ôi, cảnh đẹp vậy. Từ đây là đi lên Mũi Điện, một trong những nơi đón bình minh ở Việt Nam. Góc này thì nhìn như trong anime luôn. Ôi, góc này thì quá đẹp luôn. Lên tới nơi thì đông hơn mình tưởng. Nhưng mà thôi, cảnh đẹp là được. Nãy có bác kia dặn đội nón ngược mà nhìn tếu á, nên thôi mình đội lại bình thường vậy. Thiên nhiên đẹp quá các bạn ơi. Góc này cũng đẹp quá nè. Còn đây là ngọn hải đăng Đại Lãnh nè. Nhìn bự phết chứ đùa. Gần đó có cái chòi thêm cái ghế nên mình vô nghỉ ngơi ngắm biển phết hi hi. Nói chứ ngồi đó nắng lắm. Góc này nhìn xuống bãi môn đẹp thật đấy chứ. Nãy đi mệt vãi nên mình đi xuống nằm võng uống nước chứ không mình héo mất. Xong hữu duyên tìm được bạn chó đốm trắng mà chưa sờ được. Thấy luôn cả bạn chó vàng. Bạn này thì dễ dãi quá. Hi hi. Sờ được bạn chó đốm trắng rồi nè. Hi hi. Ban đầu còn hơi né, xong rồi lại thân thiện cực. Bạn này còn ngửa bụng cho sờ luôn đấy. Hai em. Hay em. Tuyệt vời. Sau rồi mình chạy qua Vũng Rô. Cảnh đẹp lắm luôn đấy. Có ăn bảo vệ chỉ mình đi hướng này do nó không có mùi và mình chỉ quay thôi chứ không có nhu cầu ăn. Hi hi. Nhìn chỉ muốn nhảy xuống bơi thôi. Ngồi ở đây thì khá là chill. Mỗi tội hơi nắng nhưng mà rất là xứng đáng. Cảnh thì xinh đẹp tuyệt vời luôn. Trời ơi, mình phải kìm nén cảm xúc không nhảy xuống tắm đấy. Ai. Sau đó thì mình ghé di tích tàu không số. Đứng ở đây mới thấy nơi này không chỉ đẹp mà còn có rất là nhiều câu chuyện phía sau. Tự nhiên thấy chuyến đi này không chỉ là đi chơi nữa. Tuy giờ tàu đã chìm rồi nhưng mà đứng từ khu vực tham quan vẫn có thể ngắm được dù hơi khó. Mình có trèo lên mỏm đá để quay được vì mình không nghĩ người ta có xây đường ra tham quan. Nhưng mà Thì mình đã từng đi về rồi nhưng mà cái bác kia cứ chọc mình là lên đây thắp hương tưởng niệm người ta cũng như là cầu có người yêu. Nên là well, bây giờ mình cũng đi thôi. thì mình đi dọc theo đường này đi tới nhà tưởng niệm mà mấy chú ở đó chỉ mình để cảm ơn các vị anh hùng đã có công xây dựng nước. Quay qua thì thấy có chỗ thấy được di tích này từ khoảng cách gần hơn. Mỗi tội phải đi siêu xa. Đây, tàu không số. Yes sir. Mình muốn lặn xuống dưới xem tàu quá. Hay da. Xong rồi thì mình chạy về Tuy Hòa. Có đoạn đường đẹp quá nên phải quay thêm. Cung đường biển đẹp quá nên là phải quay tiếp. Ôi, phê điên luôn các bạn ạ. Trưa thì tấp đại vào quán ven đường ăn. Chiều thì mình ghé cô bán đồ ăn vặt gần homestay, ăn nhẹ chút cho đỡ đói. Xin que ngon phết đó chứ đùa. Bánh tráng nướng cũng ổn áp luôn. Mà hình như mấy bà hàng xóm nghe đó đang hát karaoke hay sao để mình cho các bạn nghe nè. Tối đó thì mình đi ăn chung với mấy anh chị ở cùng homestay. Không quen trước mà nói chuyện một hồi lại hợp đấy. Xong rồi thì tụi mình ghé tháp Nghinh Phong buổi tối, leo trèo với quay linh tinh thôi. Nhưng mà lại vui. Ngày mai đi tiếp nhá. Sáng nay trời lại mưa, Phú Yên đón mình bằng những cơn mưa nhẹ nhẹ. Hello các
các bạn, mình đang ở chợ Giai Sơn rẻ nhất Việt Nam. Yes sir, đi thôi. Hôm nay mình cùng anh chị ở chung homestay đi chợ Giai Sơn trải nghiệm ẩm thực, làm ly bạc xỉu cho tình người. Ngon thật sự ấy, kiểu mình kiếm khắp Sài Gòn rồi mà vẫn chưa ra vị này ấy. Tiếp theo là bún riêu. Cảm nhận của em như thế nào? Ngon. Đây trời đang mưa nữa ha, ăn đúng ấm luôn á. Đúng bài luôn. Mà có nhiêu? 10.000. Trời, quá tuyệt. Rồi tới bánh xèo mềm, rẻ mà ngon. Yummy. Cả nhà mình ngồi ăn nha. Xin mời mọi người ăn bánh xèo. Nè. Bánh căn thì 1 đến 2 ngàn một ơn cái, nha. ăn vui miệng phết đấy chứ. Món cuối là một món bún gì đó, ăn vị thanh thanh, ăn cũng vui vui hay hay. Thôi, tạm biệt chợ Giai Sơn nhá. Một buổi sáng đơn giản mà vui hơn mình nghĩ. Nha. Mình chuẩn bị đi Hòn Yến nè. Tới nơi thì thấy một cặp đôi đang chụp hình cưới, nhìn hạnh phúc thật đấy. Còn mình thì vẫn như cũ thôi, chạy lăn quanh, quay vài cảnh, tròn nó deep deep, phiêu phiêu. Theo luôn cảnh này vì mình thấy nó hay hay, đẹp đẹp. Mình thích nhất là cảnh này, cảm giác mình nhỏ bé trước mọi thứ thật đấy. Đây là anh chị đi cùng với mình nè, có cả bạn Ken nữa. Không quen trước mà đi chung vẫn thấy vui. Nói chứ đi xa là mình để bình nước 5 lít trong cốp xe đấy, tại mình là người sa mạc. Xong rồi mình trả xe rồi ghé lại chỗ cô bán cà phê từ ngày đầu. Người đã giúp mình có một chuyến đi mượt hơn rất nhiều đấy. Cảm ơn cô nhiều nha. Cuối cùng mình quyết định về sớm hơn plan. Không phải vì hết chỗ đi, mà vì mình nhận ra mình đã đi gần hết nơi mình muốn rồi. Và cũng đủ rồi. Có những chuyến đi không cần đi hết, chỉ cần đủ là được. Cảm ơn các bạn đã coi vlog này nhá. Hẹn gặp lại các bạn sớm thôi. Bye bye.